Hey babe, giờ anh sắp chuẩn bị được về nhà rồi này. Mệt quá. I love you. Tối nay về xem phim này, ăn vặt này, nước ngọt này, bim bim trà sữa các kiểu nha. I love you. Chúc mừng kỷ niệm 1 năm 6 tháng yêu nhau. I love you. I love you.